Tôi đã gia tăng thu nhập mình lên gấp 3 lần nhờ ứng dụng bí kíp của thầy Simpson. Mình tên là Vân, hiện mình và cộng sự của mình đã giúp đỡ hơn hàng nghìn anh chị thay đổi cuộc sống. Trước đây mình là công nhân, làm việc từ 6 giờ sáng đến 6 giờ chiều, không có thời gian cho con cái và gia đình. Cuối tháng lãnh lương, giữa tháng hết lương, không đủ chi tiêu cho dù mình hết sức là tiết kiệm. Cho nên ngày nào mình cũng bị áp lực về cơm áo gạo tiền. Cho đến một ngày mình biết đến câu lạc bộ và mình đã học được 3 bí kíp của thầy Simpson, và ngày hôm nay Vân sẽ chia sẻ lại cho bạn. Đầu tiên là phải kỷ luật bản thân. Kỷ luật giúp chúng ta vượt qua sự trì hoãn. Hãy rèn luyện tính kỷ luật từ việc nhỏ nhất. Thứ hai là luôn học hỏi và phát triển bản thân. Việc đầu tiên là đầu tư vào tri thức và kỹ năng là vô cùng quan trọng. Thứ ba là xây dựng các mối quan hệ. Bạn là trung bình cộng của 5 người bạn dành nhiều thời gian nhất. Hãy chọn những mối quan hệ giúp bạn phát triển và nâng cao giá trị bản thân mỗi ngày. Hãy follow kênh của Vân để nhận thêm nhiều bí kíp.